Hello anh em, hôm nay mình sẽ giải bài LeetCode 206 Reverse Linked List. Ở đây mình có một cấu trúc dữ liệu mới tên là Linked List. Ở đây input của chúng ta là một cái chuỗi, một cái linked list từ 1 cho đến 5. Thì cái số 1 này người ta gọi là head của cái linked list. Cái linked list này nó chạy từ 1 cho đến 5 thì chúng ta phải đảo ngược lại thành từ 5 về 1. Như là cái linked list ở dưới đây. Và lúc này cái head, cái node đầu tiên của linked list không còn là số 1 nữa mà là số 5. Và chúng ta chỉ việc return cái node đầu tiên này. Trước khi đi vô cách giải bài này, mình sẽ nói kỹ hơn linked list là cái gì. Ở đây mình có hai cấu trúc dữ liệu, một cái là array và một cái là linked list. Thì chúng đều là những cái cấu trúc để chúng ta lưu trữ dữ liệu. Với array hoặc là mảng, chúng ta có các ô liền kề nhau. Với array, khi chúng ta muốn truy cập một cái phần tử thì mình cần phải có index hoặc là có địa chỉ. Ví dụ như mình muốn truy cập vào phần tử ở giữa thì mình phải có index là số 2, và với cái index này cái thằng array sẽ vô cái ô thứ hai và nó lấy cái dữ liệu đó là số 3 của chúng ta. Còn ở trong linked list, dữ liệu sẽ lưu trữ trên các node. Ở đây các node là những cái hình tròn này và chúng sẽ được liên kết với nhau hoặc được là link với nhau bằng cái dấu mũi tên này. Trên thực tế thì khi mình đi vô phần code, có nghĩa là mỗi node này nó sẽ có địa chỉ của node tiếp theo và đó là cách chúng được link với nhau. Nhưng mà khi mình vẽ trên hình vẽ thì mình sẽ dùng cái mũi tên để nó dễ hiểu hơn. Ở đây linked list nó khác với array là nó không có index, thì nó khác với là cái array. Cái array mình chỉ cần biết cái index là mình sẽ truy cập được cái dữ liệu liền. Còn với linked list thì các bạn phải duyệt qua từng node. Nhưng mà cái linked list này nó có một vài cái ưu điểm mà cái thằng array nó không có. Ở array những cái ô chứa dữ liệu này nó phải liền kề nhau. Trong một số trường hợp thì nó sẽ rất là không thuận tiện. Còn ở cái linked list thì những cái node này nó có thể được phân mảnh, nó có thể ở nhiều nơi khác nhau và chúng đã được link với nhau rồi, nên là chúng không cần phải liền kề nhau giống như array. Khi mình đang ở vị trí một node thì mình có thể nhảy đến node tiếp theo, tại vì nó được link với nhau rồi, nó được link với nhau cái mũi tên. Cái node số 1 nó sẽ biết được cái vị trí tiếp theo của cái node số 2. Một cái ưu điểm của linked list là mình có thể dễ dàng thêm dữ liệu vào một vị trí bất kỳ. Ví dụ như ở cái mảng, nếu như mình muốn thêm vị trí số 6 và vị trí ở giữa thì mình phải dịch chuyển những cái con số từ 3, 4, 5 này để tạo ra khoảng trống cho số 6, xong rồi mình mới thêm số 6 vô. Nhưng ở cái linked list này, những cái node này mình không cần phải di chuyển đi đâu hết. Mình chỉ cần tạo một cái node mới là số 6 và mình xóa cái mũi tên này đi cho cái số 3 này nó link với lại số 6, và cái node số 6 này nó sẽ link với lại node số 4. Thì nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều so với array mình phải dịch chuyển nhiều phần tử để tạo chỗ trống. Ok, quay trở lại bài này. Ở bài này người ta cho mình cái đầu của linked list hoặc là head của cái linked list là cái node số 1 này. Bây giờ chúng ta phải đảo ngược cái chuỗi hoặc là cái linked list này. Ở đây mình sẽ có hai con chó gọi là previous và current. Thì đầu tiên cái previous của mình sẽ là một cái node null. Current ở đây có nghĩa là cái node hiện tại của mình, và cái previous này chính là cái node ở đằng trước mình. Vậy thì để đảo ngược thì mình sẽ, thay vì cái current này chỉ về cái node phía sau thì mình sẽ đảo ngược lại thành chỉ về cái node phía trước, tức là chỉ về node null hoặc là chỉ về node previous. Và sau đó mình sẽ đều dịch chuyển current và cái previous lên một node. Mình viết tắt là P và C nhé. Lúc này tại cái node current của mình làm y chang tương tự. Mình sẽ xóa cái liên kết này đi. Mình sẽ cho nó link với lại cái previous, tại vì mình đảo ngược mà. Thay vì cái node hiện tại mình chỉ vô phía sau thì cái node hiện tại của mình sẽ chỉ vô phía trước. Và mình sẽ tiếp tục tăng cái previous và cái current này lên. Mình sẽ xóa cái liên kết này đi. Mình sẽ cho nó link với lại liên kết ở đằng trước. Và cứ như vậy. Lúc này cái P mình ở đây, cái C mình ở đây. Mình cứ liên kết lại. Mình cứ đảo ngược lại. Rồi mình lại tăng B và C lên. B ở đây, C ở đây. Mình lại xóa cái liên kết. Mình lại tăng lên. Khi mà cái previous của mình đang ở số 5 và cái current của mình lúc này là một cái node null, vậy thì mình sẽ kết thúc thuật toán bởi vì mình đã đảo ngược xong rồi. Lúc này cái head không còn là node số 1 nữa, mà cái head của chúng ta sẽ là node số 5. Vậy thì mình sẽ trả về
cái previous hoặc là cái nốt số 5 kết thúc thuật toán. Ok anh em, nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Bây giờ mình sẽ đi qua phần code. Ở đây người ta đã định nghĩa sẵn một cái node là gì rồi. Nó sẽ có value, nghĩa là các số 1, 2, 3, 4, có nghĩa là giá trị mà mình muốn lưu trữ. Và next là cái liên kết tới cái node tiếp theo. Nó có thể là no hoặc là nó có thể là một cái list node khác. Đầu tiên mình có hai biến là previous và current. Previous của mình, như nãy mình đã nói, sẽ là no hoặc là none ở trong Python. Và current sẽ là cái head của mình. Mình sẽ có một cái vòng lặp. Khi nào mà cái current này nó không bằng no, có nghĩa là mình lặp cho tới khi cái current này nó bằng no, thì mình sẽ lấy cái current đến next, mình sẽ chỉ lại vô cái thằng previous, mình sẽ đảo ngược lại. Ok, nhưng mà trước khi đó mình muốn lưu trữ cái thằng current đến next này lại, là mình sẽ lưu vô một cái biến gọi là temp sẽ bằng current đến next. Ok, lúc này previous và current của mình sẽ nhảy thêm một bước nữa. Previous sẽ nhảy đến current và current sẽ nhảy đến cái node temp này. Và cuối cùng mình chỉ việc return previous. Ok, mình sẽ submit thử nha. Và là cái solution này đã pass được hết tất cả các test case. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì cứ bình luận ở bên dưới. Mình sẽ đọc comment của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.